Kuwait, country of the Arabian Peninsula located in the northwestern corner of the Persian Gulf. A small emirate nestled between Iraq and Saudi Arabia. Kuwait is situated in a section of one of the driest, least hospitable deserts on Earth. Its shore, however, includes Kuwait Bay, a deep harbor on the Persian Gulf. There, in the 18th century, Bedouin from the interior founded a trading post. The name Kuwait is derived from the Arabic diminutive of the Hindustani cut fort. Since the emirate's ruling family, the Al-Aba, formally established a sheikhdom in 1756, the country's fortunes have been linked to foreign commerce. In time and with accumulated wealth, the small fort grew to become Kuwait City, a modern metropolis mingling skyscrapers, apartment buildings, and mosques. Kuwait City has most of the country's population, which makes Kuwait one of the world's most urbanized countries. The tiny country, which was a British protectorate from 1899 until 1961, drew world attention in 1990 when Iraqi forces invaded and attempted to annex it. A United Nations coalition led by the United States drove Iraq's army out of Kuwait within days of launching an offensive in February 1991. But the retreating invaders looted the country and set fire to most of its oil wells. See Persian Gulf War. Kuwait has largely recovered from the effects of the war and again has one of the highest per capita income in the world. Its generally conservative government continues to provide generous material benefits for Kuwaiti citizens and, though conservative elements in its society resisted such reforms as women's suffrage, women were not enfranchised until 2005, it has remained relatively stable. It has been called an oasis of peace and safety amid an otherwise turbulent region. Slightly larger in area than the U.S. state of Hawaii, Kuwait is bounded to the west and north by Iraq, to the east by the Persian Gulf, and to the south by Saudi Arabia. Kuwait is largely a desert, except for Al Jara, oasis, at the western end of Kuwait Bay, and a few fertile patches in the southeastern and coastal areas. Kuwaiti territory includes 9 offshore islands, the largest of which are the uninhabited Bubayan and Al Warba. The island of Failaka, which is located near the entrance of Kuwait Bay, has been populated since prehistoric times. A territory of 2,200 square miles, 5,700 square km, along the Gulf was shared by Kuwait and Saudi Arabia as a neutral zone until a political boundary was agreed on in 1969. Each of the two countries now administers half of the territory, called the neutral or partitioned zone, but they continue to share equally the revenues from oil production in the entire area. Although the boundary with Saudi Arabia is defined, the border with Iraq remains in dispute. The relief of Kuwait is generally flat or gently undulating, broken up only by occasional low hills and shallow depressions. The elevations range from sea level in the east to 951 feet 290 meters above sea level at Al-Shika Peak. In the western corner of the country, the Al-Zora Escarpment, one of the main topographic features, borders the northwestern shore of Kuwait Bay and rises to a maximum elevation of 475 feet 145 meters. Elsewhere in coastal areas, large patches of salty marshland have developed. Throughout the northern, western, and central sections of Kuwait, there are desert basins which fill with water after winter rains. Historically, these basins formed important watering places, refuges for the camel herds of the Bedouin. Kuwait has no permanent surface water, either in the form of standing bodies such as lakes or in the form of flows such as perennial rivers. Intermittent watercourses, wadis, are localized and generally terminate in interior desert basins. Little precipitation is absorbed beyond the surface level, with most being lost to evaporation. True soils scarcely exist naturally in Kuwait. Those that exist are of little agricultural productivity and are marked by an extremely low amount of organic matter. Aeolian soils and other sedimentary deposits are common, and a high degree of salinity is found, particularly in basins and other locations where residual water pools.
One of the environmental consequences of the Persian Gulf War was the widespread destruction of the desert's rigid surface layer, which held underlying sand deposits in place. This has led to an increase in wind-borne sand and the creation of larger and more numerous sand dunes in the country. Kuwait, quốc gia thuộc bán đảo Ả Rập nằm ở góc Tây Bắc của Vịnh Ba Tư, là một tiểu vương quốc nhỏ nằm giữa Iraq và Ả Rập Xê Út. Kuwait nằm trong một phần của một trong những sa mạc khô cằn nhất, ít hiếu khách nhất trên trái đất. Tuy nhiên, bờ biển của nó bao gồm vịnh Kuwait, một cảng sâu trên vịnh Ba Tư. Ở đó, vào thế kỷ 18, Bedouin từ nội địa đã thành lập một trạm giao dịch. Tên Kuwait có nguồn gốc từ tiếng Ả Rập thu nhỏ của quốc Hindustani, pháo đài, kể từ khi gia đình cai trị của tiểu vương quốc Al-Aba chính thức thành lập lãnh địa vào năm 1756. Vận may của đất nước đã liên quan đến thương mại nước ngoài. Theo thời gian và với sự giàu có tích lũy được, pháo đài nhỏ đã phát triển trở thành thành phố Kuwait, một đô thị hiện đại xen lẫn những tòa nhà chọc trời, chung cư và nhà thờ Hồi giáo. Thành phố Kuwait có hầu hết dân số của đất nước. Điều này khiến Kuwait trở thành một trong những quốc gia đô thị hóa nhất thế giới. Đất nước nhỏ bé từng là lãnh thổ bảo hộ của Anh từ năm 1899 cho đến năm 1961. Đã thu hút sự chú ý của thế giới vào năm 1990 khi quân đội Iraq xâm lược và cố gắng thôn tính nó. Một liên minh của Liên Hợp Quốc do Hoa Kỳ dẫn đầu đã đánh đuổi quân đội Iraq ra khỏi Kuwait trong vòng vài ngày sau khi phát động cuộc tấn công vào tháng 2 năm 1991. Nhưng những kẻ xâm lược đang rút lui đã cướp phá đất nước và phóng hỏa hầu hết các giếng dầu của nước này. Xem chiến tranh vùng Vịnh Ba Tư. Kuwait phần lớn đã phục hồi sau những ảnh hưởng của chiến tranh và một lần nữa có thu nhập bình quân đầu người cao nhất thế giới. Chính phủ bảo thủ nói chung của nó tiếp tục cung cấp những lợi ích vật chất hào phóng cho công dân Kuwait. Và mặc dù các thành phần bảo thủ trong xã hội của nó chống lại những cải cách như quyền bầu cử của phụ nữ không bị chiếm quyền cho đến năm 2005, nó vẫn tương đối ổn định. Nó được gọi là ốc đảo của hòa bình và an toàn giữa một khu vực hỗn loạn, có diện tích lớn hơn một chút so với bang Hawaii của Hoa Kỳ. Kuwait có phía Tây và Bắc giáp Iraq, phía Đông giáp Vịnh Ba Tư và phía Nam giáp Ả Rập Saudi. Kuwait phần lớn là sa mạc ngoại trừ Anjara, ốc đảo, ở cuối phía Tây của vịnh Kuwait và một vài mảnh đất màu mỡ ở Đông Nam và ven biển. Lãnh thổ Kuwait bao gồm 9 hòn đảo ngoài khơi, lớn nhất trong số đó là Bubiyan và Anwaba không có người ở. Đảo Felaka, nằm gần lối vào của vịnh Kuwait, đã có dân cư sinh sống từ thời tiền sử. Một lãnh thổ của 2.200 dặm vuông, 5.700 km vuông, dọc theo vịnh được chia sẻ bởi Kuwait và Saudi Arabia là một khu vực trung lập cho đến khi một ranh giới chính trị đã thống nhất vào năm 1969. Mỗi phòng trong số hai nước hiện nay quản lý một nửa lãnh thổ gọi là neutral, hoặc phân vùng, khu vực, nhưng họ tiếp tục chia đều doanh thu từ sản xuất dầu trong toàn bộ khu vực. Mặc dù ranh giới với Ả Rập Xê Út đã được xác định, nhưng biên giới với Iraq vẫn còn tranh chấp. Phần nổi của Kuwait nhìn chung bằng phẳng hoặc nhấp nhô nhẹ, chỉ bị phá vỡ bởi những ngọn đồi thấp và vùng trũng nông không thường xuyên. Độ cao dao động từ mực nước biển ở phía đông đến 951 feet 290 m trên mực nước biển tại đỉnh Ansikaya. Ở góc phía tây của đất nước, vách đá Anaver, một trong những đặc điểm địa hình chính, giáp với bờ biển phía tây bắc của vịnh Kuwait và nâng lên độ cao tối đa là 475 feet 145 m. Ở những nơi khác ở các khu vực ven biển, những vùng đầm lầy mặn lớn đã phát triển. Trên khắp các phần phía bắc, phía tây và trung tâm của Kuwait có các lưu vực sa mạc đầy nước sau những trận mưa mùa đông. Trong lịch sử, những lưu vực này đã hình thành những nơi tưới nước quan trọng, là nơi trú ẩn cho các đàn lạc đà ở Bedouin. Kuwait không có nước mặt vĩnh viễn, ở dạng các vật thể đứng như hồ hoặc dưới dạng dòng chảy như sông lâu năm. Các dòng nước gián đoạn Wadis được bản địa hóa và thường chấm dứt ở các lưu vực sa mạc nội địa.
Lượng mưa nhỏ bị hấp thụ vượt quá bề mặt và hầu hết bị mất đi do bay hơi. Đất thực sự hiếm khi tồn tại tự nhiên ở Kuwait. Những thứ tồn tại có năng suất nông nghiệp thấp và được đánh dấu bằng lượng chất hữu cơ cực kỳ thấp. Đất Ilian và các trầm tích khác rất phổ biến, và mức độ mặn cao được tìm thấy. Đặc biệt ở các lưu vực và các vị trí khác nơi có các vũng nước dư. Một trong những hậu quả môi trường của chiến tranh vùng vịnh Ba Tư là sự tàn phá trên diện rộng của lớp bề mặt cứng của sa mạc, nơi giữ các trầm tích cát bên dưới tại chỗ. Điều này đã dẫn đến sự gia tăng cát do gió và tạo ra các cồn cát lớn hơn và nhiều hơn trong nước.